in each of the business segment we participate in, especially in the diagnostics. IDEXX believes in innovation, so a lot of commitment is there in the terms of revenue to the innovation, and we focus on pet care health diagnostics as well as mostly with water quality as well as livestock health. Next slide, please. Next slide, please. Next slide. Yeah. Next slide. Yeah. IDEXX is present all over the world. It's almost in the 105 locations in 25 countries. We have more than 9,200 employees. Out of which the major employees are based in US, with more than 6,000 employees. And in Asia Pacific, it's around 600 employees in different functions. It's a growing organization in Asia Pacific. Yeah, next slide, please. Yeah, this is almost 40 years since IDEXX has been launched. IDEXX has been launched in 1983, started as IDEXX. Again, in 1988, some of the milestones I'm talking about, it becomes IDEXX. The name has changed from IDEXX to IDEXX in 5 years. And then in 1991, it listed in NASDAQ. That goes to the public. In 1997, the first reference lab established. And then in the span of 14 years, in 2011, by the time, 50 locations, we have 50 reference labs. And then that has started growing to 2020 onwards, we have around 70 reference labs. We started as with one lab in 1997. Today, we are ended up with almost 70 labs across the globe. And then 2017, it has been listed in S&P 500. That is nothing but a Standard & Poor Index, which is a market capitalization weighted average. So some of the milestones, which from 2000, especially 2011 to 2017 and then 2020. The next slide, please. Yeah, IDEXX has a long record of patents. There are plenty of patents, mostly in the product development capabilities of different angles. Yeah, the basically instrument platform development as well as customer-facing equipment, the software, and then connectivity systems. And apart from that, there is a lot of effort on machine learning. Next slide, please. IDEXX is again a point of care reference lab, as I mentioned. Some disturbance. Yeah, we have, as I mentioned, we have 30 years of innovation. This mostly it is in the partnering our customers and as well as moving towards the veterinary standards of care around the world, especially in the companion animal group. Next slide, please. Yeah, we are in the water. More than 2.5 billion people worldwide rely on IDEXX testing to ensure for safety of their drinking water. We are leader in microbiological water testing, and we offer solutions in drinking water, wastewater, as well as on-premises of recreational water facilities, and almost delivering improved accuracy with a simple testing process. Next slide, please. Our major business, one of the focus business is in the livestock, poultry, and dairy. That's what we call as LPD. Since 1985, IDEXX is involved in more than 1.5 billion LPD tests, which has been used, and we are driven with so many tests. More than 30 livestock tests have been launched since 2015, and we support abundant and healthy food supply for across the globe. Next slide, please. And we have other vertical business that is Hopti, that is mainly focused on the human side. It is basically it is for the critical care
and it's mostly in the hospitals it's used. In 2019, in view of COVID-19 pandemic, the Opti, along with other division, especially LPD, they have launched the COVID-19 RT-PCR COVID-19 equipment. Next slide, please. Yeah, we have, as I mentioned earlier, we have 80 reference labs as of now. It's mostly for support, guidance, and expertise, technology, and then support to the customers based on the diagnosis. Next slide, please. Yeah, IDEXX, the revenue, we started with a very small in 1983, but at the end of 2020, we almost reached $2.7 billion US billion business, and we are growing at double digit. Since the last 5 years, CAGR growth is almost double digit. Next slide, please, which will show the slide of something around 11%. This is a 2.7. We are aiming around, again, double-digit growth. We continue to maintain the double-digit growth, which will touch around 3 billion very soon. Next slide, please. Next slide. Yeah, as I mentioned, we are present around the world, and our portfolio for the tests for the poultry, swine, and ruminant species, which we are playing a major role in the health of livestock as well as for productive. Next slide, please. That's all from my side, and I request Anjali to take it forward this meeting. So the next session will be from the director of IDEXX will present about the IDEXX company right now. So please welcome can you help my brother? You unmute him. He cannot. I think he can unmute himself. Like I unmute, but everyone can unmute. Yes. All right. Can you hear me now? Yes. Okay, great. Yeah, I was clicking the unmute and it said that it's disabled. I cannot unmute it, but now I can. So I guess there's some function that you allow it or something. But yeah, okay, good. Anyway, I'm just gonna say a few words. There's no slide at all. Thì chào mừng tất cả quý vị đã đến buổi hội nghị khách hàng được tổ chức thông qua sự phối hợp giữa công ty IDEXX và Thịnh Á. Thì tôi cũng muốn là tóm tắt chút xíu về cái phần của Dr. Kumar vừa nói vừa rồi, thì cũng chủ yếu là về lịch sử phát triển của IDEXX. Thì từ năm 1984 thì họ phát triển và họ có rất là nhiều cái sản phẩm ở thú cưng và ở các loại như bò vân vân. Thì doanh số của họ hiện tại trên thế giới là 2,7 tỷ USD một năm. Ngoài ra thì họ luôn luôn cố gắng là phát triển cái sản phẩm và có những cái đột phá
trong cái lĩnh vực xét nghiệm này, và họ cũng có một số những cái test dự định sẽ mới đưa ra trong tương lai. Thì đó là cái phần tóm tắt. Thì khi mà quay lại cái slide đó thì chắc chắn là Dr. Hiền thì sẽ, nếu mà quý vị có câu hỏi nào về cái profile của công ty thì có thể hỏi Dr. Hiền. Thì mình cũng muốn nói một vài lời về cái công ty Thịnh Á. Thì trong thời điểm dịch Covid diễn ra phức tạp hiện nay thì cũng rất là may mắn mà chúng ta có thể gặp online như thế này để chia sẻ những kinh nghiệm trong công tác chẩn đoán phòng chống dịch bệnh ở thú nuôi, cụ thể là lợn, trong buổi thảo luận ngày hôm nay. Các kit gia súc của IDEXX, công ty Thịnh Á đã phân phối gần 20 năm và được sử dụng bởi tất cả các chi cục trên cả nước, các phòng lab lớn và lâu năm như CP, Jaffa, Dabaco, Vifavet, Đại học Nông lâm ở thành phố Hồ Chí Minh, TJ, TH True Milk. Thì do đó đa số các anh chị ở các phòng lab lâu năm thì đều đã biết và sử dụng thành thạo các kit của IDEXX rồi. Tuy nhiên gần đây thì rất là nhiều những trại chăn nuôi lớn mới thành lập, và do đó thì cũng có rất là nhiều phòng lab mới ra đời. Nếu mà quý công ty có nhu cầu đào tạo nhân viên phòng lab cách thực hiện các xét nghiệm với từng bộ kit cụ thể, hoặc muốn training cho các nhân viên kỹ thuật, các bác sĩ thú y cách đọc kết quả xét nghiệm, thì chúng tôi sẵn sàng tổ chức các buổi training riêng cho từng trại, cho từng công ty. Thì quý vị cũng biết là việc đọc kết quả xét nghiệm và giải thích kết quả xét nghiệm phụ thuộc rất là nhiều yếu tố như quy trình vaccine, loại vaccine sử dụng của từng trại. Thì tùy trường hợp mà cách đọc và giải thích kết quả cụ thể sẽ khác nhau với từng đối tượng khách hàng. Do đó mà chúng tôi muốn tổ chức các buổi training theo chủ đề mà từng trại đang quan tâm và giải thích các số liệu của chính trại của quý anh chị. Số liệu từng trại là thông tin bảo mật, và do đó mà chúng tôi không thể chia sẻ như những hội thảo quy mô lớn như ngày hôm nay. Do đó mà chúng tôi muốn support từng khách hàng khi họ yêu cầu. Chúng tôi có muốn các cuộc training tập trung đến các vướng mắc cụ thể, đặc biệt ở từng trại dựa trên số liệu thực tế để thảo luận, mà nhờ đó giúp bám sát các khúc mắc từ việc giải quyết. Thì để làm được việc này thì chúng tôi rất là hy vọng quý vị sẽ liên hệ chúng tôi khi mà có câu hỏi, thì nhờ đó mà chúng ta có thể thắt chặt hơn nữa tình đoàn kết. Thì tin tưởng hợp tác tốt đẹp đã diễn ra trong thời gian qua. Thì sự thành công của quý vị chính là mục tiêu của IDEXX và Thịnh Á. Xin cảm ơn. Thank you. So that all for my introduction. Can you hear me? Okay. Yes, thank you so much. Then for the next session will be our highlight about the program of today. So welcome Dr. Tim and Dr. Hiền for the session here. Thì bây giờ chúng ta sẽ đi vào cái chương trình chính của buổi hôm nay, đó là vấn đề về giám sát kiểm tra PRRS ở các trại chăn nuôi. Xin chào mừng ông Tim Lee. Okay, so good morning. Can you see the presentation? Yeah, I can see the presentation. Okay, let's start. Good morning. I think that all my presentation has been translated. So for me, I will not mention every sentence in my presentation, but just focus on the key point. Bởi vì cái bài báo cáo này đã được dịch tiếng Việt rồi, nên tôi sẽ không trình bày theo kiểu là từng ý từng từ trong cái slide, mà tôi sẽ đi vào những cái ý chính thôi. Okay, so let's start from the short introduction about the PRRS. PRRS stands for the porcine reproductive and the respiratory syndrome. And this disease is, you can find this disease almost all over the world, including Europe, North America, and Asia. Thì bắt đầu chúng ta sẽ nói về cái hội chứng PRRS này. Thì hội chứng PRRS tên của nó là hội chứng rối loạn sinh sản hô hấp. Thì chúng ta biết được là đây là cái bệnh nó rất là phổ biến ở khắp các quốc gia khác nhau, từ châu Âu, châu Mỹ cho tới châu Á. But I think that for the PRRS virus, I think everybody knows that they are two species. One is
the PRRS SV1, or someone say this is the European strain, and the PRRS SV2, or somebody say that's the US strain or US genotype. Chúng ta cũng đã biết được là đây là cái virus mà nó có hai cái loài. Trước đây mình hay dùng cái từ đó là cái chủng châu Âu, chủng châu Mỹ. But I want to mention that important is not American strain or the European strain. The more important is here is that this virus has very high generic diversity. Cái điều quan trọng không phải là nó thuộc loại châu Mỹ hay châu Âu, mà điều quan trọng đó là các virus này nó có một cái sự biến đổi rất là nhiều về tính di truyền và dấu hiệu lâm sàng. Because of the generic diversity, that make the vaccine may not protect every infection. Chính vì sự đa dạng di truyền như vậy thì nó rất là khó cho việc mà phát triển ra cái vaccine có thể bảo hộ tốt. And also this disease has very high economic importance. That means if you have this disease and you could not control very well, that means it will make you a lot of money. Chính vì vậy nên cái việc kiểm soát nó rất là khó, dẫn tới là cái thiệt hại kinh tế gây ra cho bệnh này rất là lớn. So if you would like to have an effective management strategy, then you not only use vaccine and improve your biosecurity, and you also need a diagnostic assay. Chính vì vậy mà cái việc kiểm soát bệnh này nó sẽ dựa vào những cái kỹ thuật chẩn đoán hiệu quả để chúng ta có thể xây dựng được chiến lược kiểm soát hoặc là sử dụng vaccine một cách hợp lý hay là an toàn sinh học một cách hợp lý. Okay, so that's before we start from the PRRS monitoring program, then I better to introduce what is the surveillance and what is the monitoring. What are the difference between the wording surveillance and the monitoring? Như vậy thì với cái bệnh như vậy thì chúng ta cần có cái chương trình để giám sát cái bệnh này. Thì tôi xin giới thiệu hai cái cách dùng từ, hai cái thuật ngữ mà dùng để giám sát, thì gọi là surveillance hoặc là monitoring. Thì mặc dù tiếng Việt mình có thể dịch nó tương tự như nhau, nhưng mà hai cái này là một cái từ surveillance mình dịch là giám sát và cái từ monitoring có thể tạm dịch là kiểm tra. Thì hai cái này gần giống nhau nhưng mà nó cũng có những cái đặc điểm khác nhau. Okay, for the surveillance, the concept is that you would like to know, has a new disease enter my farm? So you need to take all the regular activity, including the sample and the testing. For the most important is the early detection. Cái từ thứ nhất là từ giám sát, từ surveillance, nó có nghĩa là mình làm những cái hoạt động gì để mà để phát hiện được bệnh, phát hiện được yếu tố nhiễm trong trại một cách sớm nhất có thể, bao gồm cả việc xét nghiệm. Thì nói chung là từ surveillance, cái từ giám sát có nghĩa là mình giám sát cái trại mình chưa có bệnh, nhưng mà mình giám sát khi nào gọi là phát hiện bệnh nó xảy ra hay là phát hiện bệnh nó được đưa vào trong trại. Okay, then if we are talking about the monitoring, I think the monitoring is you know I have this disease in my farm already, but I would like to know how is the disease changing in my farm. Cái từ thứ hai là cái từ monitoring, hay là tạm dịch là kiểm tra, có nghĩa là chúng ta biết được trong trại mình đã có cái sự nhiễm rồi, nhưng mà cái tình trạng bệnh nó thay đổi như thế nào theo thời gian. Thì cái việc mà xác định cái hiện diện và cái tình trạng nhiễm của mình trong trại mình, của trại, thì nó chính là gọi là từ monitoring hay là kiểm tra. Okay, then we are talking about the PRRS control and the prevention strategy. Thì bây giờ là chúng ta sẽ nói tới cái chiến lược để kiểm soát hoặc là ngăn ngừa PRRS trong trại. So normally, surveillance is using on the PRRS negative herd. That your goal is to maintain negative healthy status, and you try to stop introduction of the virus
and you will not use vaccine. And for the replacement, for the gill, you want to make sure all the replacement gill, they are all negative. Đối với những cái trại âm tính thì thường mình dùng cái chiến lược là giám sát, tức nghĩa là mình làm sao để mà biết được trại mình nó vẫn duy trì sự âm tính và phát hiện sớm cái tình trạng, tức nghĩa là nó vẫn duy trì, mục tiêu mình để phát hiện được cái tình trạng trong trại vẫn là đang còn âm tính, và để giám sát để xem là chúng ta không có cái đưa những cái chủng PRRS mới vào trong trại. Và đối với những trại âm tính này thì đương nhiên chiến lược là chúng ta sẽ không sử dụng vaccine, và cái việc mà thay thế đàn thì chúng ta sẽ thay thế lấy cái nguồn heo hậu bị từ những cái đàn âm tính. Okay, so for the monitoring that is only targeting for the PRRS positive herd, that you know your farm is PRRS positive and you want to control it from PRRS unstable to stable. Of course, for the biosecurity, you want to stop any new strain come into your farm, and in the farm, you want to stop the virus transmit from one herd to another herd. And of course, you will use vaccine, and your management and the treatment is you want to reduce the infection pressure. And of course, the clinical side, including the clinical side is the respiratory, like the PRRS. Đối với những cái trại mà đã có sự nhiễm rồi thì chúng ta dùng cái giải pháp, dùng cái chiến lược là để kiểm tra, để biết được tình trạng sức khỏe của trại như thế nào, để biết được là trại mình đã chuyển từ dạng ổn định, dương tính, gọi là nhiễm nhưng mà nhiễm ổn định, và từ đó cái mục tiêu cuối cùng là để loại trừ cái mầm bệnh ra khỏi trại. Thì cái việc thực hiện an toàn sinh học nó sẽ đưa tới cái việc là chúng ta không có đưa cái chủng mới vào trong trại, hoặc là chúng ta không có gây cái sự truyền nhiễm từ cái khu này sang khu khác trong trại, hoặc là từ cái nhóm này sang nhóm khác trong trại. Và việc sử dụng vaccine là đương nhiên chúng ta phải sử dụng vaccine trong những cái trại này. Và bên cạnh đó thì cái việc quản lý cũng thực hiện để mà giảm bớt áp lực của mầm bệnh và kiểm soát được những cái phụ nhiễm để từ đó có thể tăng năng suất cho trại. Okay. So let's start from the PRRS surveillance program first, then followed by the PRRS monitoring program. Như vậy chúng ta sẽ bắt đầu bằng cái chương trình giám sát PRRS, sau đó chúng ta sẽ nói về cái chương trình kiểm tra PRRS trong trại. So for the PRRS negative farm, we need to manage the risk of downstream PRRS infection. Thì đối với những cái trại mà âm tính thì chúng ta sẽ kiểm soát cái gọi là giám sát để mà chúng ta có chương trình không có sự lây nhiễm của cái PRRS từ cái trại, những cái trại giống trại hạt nhân đi qua những cái trại phía sau đó. So normally if we are talking about the swine farm, we can divide them into the nuclear farm, multiplier farm, and the production farm. Thông thường thì khi nói về cái trại chăn nuôi thì chúng ta sẽ có 3 cấp độ. Thứ nhất là trại hạt nhân, thứ hai là trại ông bà, và cuối cùng là cái dòng cuối cùng đó là những cái trại thương phẩm. So if the surveillance program is very, very important in PRRS free of the nuclear and the multiplier farm. Cái chương trình mà giám sát cái PRRS nó rất là quan trọng đối với lại cái nhóm là trại hạt nhân và trại ông bà. For the board, you need to confirm that they are all negative, and of the individual breeding stock and the artificial insemination dose, make sure they are all negative. Cái chương trình giám sát này nó mục tiêu là chúng ta làm sao mà xác nhận được là cái trại hạt nhân và trại ông bà này, những cái con heo giống hoặc là heo những cái con nọc nó cũng là hoàn toàn là âm tính. And for the gill, you need to confirm their PRRS status before entering to the breeding herd. And so normally you have better to test in the beginning and the end of the quarantine. Đối với lại heo hậu bị mà để đưa vào thương phẩm thì chúng ta cũng phải xác nhận được tình trạng là nhiễm
nó phải là âm tính hoàn toàn, và có thể là kiểm tra cái sự âm tính này ở giai đoạn là trước hoặc là trước và sau khi giai đoạn cách ly. So I want to emphasize here because I think that there are not so many PRRS negative found in Vietnam, but I want to emphasize the importance of the nuclear found and the multiplier found here is because in the later for the PRRS monitoring, we will only focus on the production found because you can use the similar concept in the nuclear and the multiplier in the PRRS positive, but just change a little bit of the result interpretation or the data management. Tôi biết là ở Việt Nam thì đa số các trại rất là khó mà chúng ta tìm được cái trại âm tính hoàn toàn. Do đó nên là tôi sẽ nói nhiều về cái kiểm tra PRRS ở cái trại thương phẩm. Nhưng mà bên cạnh đó thì tôi cũng sẽ nói tôi sẽ nói trước về cái giám sát PRRS trại hạt nhân và ông bà, bởi vì đó là cái chìa khóa và coi như đó là cũng là những cái nguyên lý trong cái việc kiểm soát PRRS ở cái công đoạn sau. Okay, so in the PRRS negative file, if you want to keep on the negative, so you need a very strong surveillance because this disease is costly. Ở một trại âm tính thì chúng ta thực hiện cái việc giám sát để mà chúng ta biết được trại mình vẫn còn đang âm tính, và chương trình giám sát đó nó sẽ giúp cho chúng ta bảo vệ cái trại mình, bởi vì đây là cái bệnh nó gây thiệt hại kinh tế rất là lớn. Because by doing the routine and the systematically PRRS surveillance, you can increase the trust when you are buying a new animal or the semen, and it can also detect the PRRS infection earlier. Then it can reduce the time and make you have more time to take the action and also reduce the risk. So then you can guide the good management decision. Khi mà chúng ta có một cái chương trình giám sát tốt, giám sát định kỳ và nó thực hiện một cách hệ thống thì cái kết quả đó nó giúp cho chúng ta có cái độ tin tưởng khi mà chúng ta bán con heo ra mà người ta mua cái nguồn heo giống cho cái nguồn tin, nó đang tăng cái độ tin cậy cho trại. Và bên cạnh đó thì cái việc mà chúng ta giám sát định kỳ thì chúng ta sẽ phát hiện sớm cái bệnh đã nhiễm vào để chúng ta sẽ rút ngắn cái thời gian mà chúng ta biết được là cái thời gian truyền lây của bệnh, hoặc là chúng ta có thể can thiệp, biết được nó cái thời gian nó nhiễm để chúng ta can thiệp sớm hơn để giảm tác hại của bệnh, và từ đó thì giảm được cái nguy cơ cho những cái thế hệ sau của những cái đàn heo mà nhận được cái nguồn heo giống hoặc là tinh từ cái con heo mà chúng ta bán ra. Và cái kết quả đó nó giúp cho định hướng cho cái việc là quyết định ra những cái kế hoạch cho quản lý hoặc tiêu chuyển đàn của trại. Okay, the reason why I say it's the costly disease because this is American data that 1 year PRRS may make the loss around $660 million in America, and if calculate to the every pig, it will cost additional $4.8 per pig in America. Như tôi đã đề cập, đây là cái bệnh mà chúng ta cần phải giám sát bởi vì nó gây thiệt hại kinh tế rất là lớn. Thì một cái nghiên cứu người ta đã ước tính là ở Mỹ hàng năm là cái thiệt hại kinh tế do PRRS gây ra trên chăn nuôi heo nó lên tới là 660 triệu đô la hàng năm. Và nếu mà tính cho từng con thì nó ước tính là cái chi phí thất thoát cho một con heo khi mà xuất chuồng nó là đội lên cái giá lên thêm cái khoảng là 4.76 đô la cho một con. Okay, so if you want to do the PRRS surveillance, you need to check every production stage for the negative herd. Thì khi mà việc giám sát cái PRRS thì chúng ta phải thực hiện cho từng cái công đoạn sản xuất, tức là từng cái hạng heo để mà xác định nhận đó là âm tính. So for the diagnostic tool, you can use the antibody ELISA and the oral flu antibody ELISA,
and the real-time PCR. Thì để giám sát chúng ta có 3 công cụ thường hay sử dụng, đó là cái phát hiện kháng thể trong huyết thanh, hoặc là chúng ta phát hiện kháng thể trong cái dịch hầu họng, và chúng ta có thể phát hiện virus thông qua thực hiện cái real-time PCR. Here I would like to focus on the antibody ELISA and the PCR because I think the oral flu is an optional, because for those countries that the producer or the farmer could not collect the blood by themselves. Only the veterinarian, they can collect the blood sample. In this kind of the country, that because to encourage the customer to do the PRRS test, then the producer, the farmer, they can collect the oral flu sample by themselves. Thì tôi sẽ tập trung nói về cái phát hiện kháng thể PRRS và cái real-time PCR. Đối với lại cái dịch hầu họng thì tùy nơi, tới đây một cái chọn lựa, cái tùy chọn chúng ta có thể sử dụng thêm, tùy nơi, có nơi thì người ta sẽ thực hiện cái này thông qua cái việc bác sĩ thú y thực hiện chứ không phải là trại. Nhưng mà nếu như mà chúng ta có cái việc đào tạo tốt hoặc là hướng dẫn tốt thì cái người chăn nuôi họ cũng có thể thực hiện để có như là một cái có một cái tùy chọn thêm cho cái công cụ để giám sát. Okay, so for the PRRS negative herd, for the boar, heel, breathing sow, and the growing pig, you need to make sure they are all antibody negative by the routine testing. Thì với cái mục tiêu của cái việc giám sát này thì chúng ta dùng cái kháng thể để chúng ta phát hiện, để mà biết được là cái con heo nọc, heo hậu bị, heo giống và cái heo thịt nó đang ở tình trạng thực sự là âm tính. And because there is sometimes difference between the animal can develop the antibody, and so you have better to combine with the PCR for the boar to make sure all the boar they are negative in serum and the semen. Bởi vì cái việc có cái sự khác biệt giữa cái chuyện là có kháng thể và cái việc mà bài thải virus, do đó đôi khi chúng ta cũng phải kết hợp giữa cái xét nghiệm kháng thể và xét nghiệm PCR để xác nhận tình trạng âm tính thật sự, và cũng có thể là cái tình trạng âm tính này nó thật sự nó là không có virus trong huyết thanh lẫn trong tinh. And for the kilo also you need to make sure they are antibody negative and also antigen negative before moving the kilo into the production herd. Đối với lại heo hậu bị thay đàn thì chúng ta cũng phải xác nhận cái tình trạng âm tính này. Âm tính này là không có kháng thể lẫn không có virus trong huyết thanh trước khi mà chúng ta đưa cái con heo hậu bị này vào trong đàn sản xuất. And for the breeding animal like a sow, that you need to make sure they are negative, not shedding the virus, but you don't need to test the sow directly. You can test the sucking piglet or the weaning age piglet, because if in this stage you can find the virus in the piglet, then they should be come from sow. Thì đối với heo giống, heo mẹ thì chúng ta dùng PCR để chúng ta có thể phát hiện được cái tình trạng là bài thải virus trên những con heo nái này. Thì cái việc đánh giá cái việc bài thải trên virus trên heo nái này chúng ta có thể phát hiện bằng cách là chúng ta có thể xuất hiện heo nái, hoặc là phát hiện trên cái đối tượng là heo con theo mẹ hay là heo con ngay cái lúc cai sữa. Bởi vì những cái con heo cai sữa này, chuẩn bị cai sữa này, nếu mà nó dương tính có nghĩa là nó nhận được cái virus từ con mẹ, cũng nghĩa là con mẹ nó đã bài thải virus. Okay, so this is an example of the farm that they are doing the monthly surveillance program. Đây là một cái ví dụ mà một cái trại mà người ta thực hiện giám sát theo từng tháng trong suốt nhiều năm. Okay, so you can see that they are using the IDEXX PRRS X3 antibody test, and our cutoff is 0.4, but they try to load down all the sample below 0.2. This is good because every month you find the value is between 0.2 to 0.4,
you should be very careful. It may be a signal of the early infection. Thì cái trại này khi người ta giám sát như vậy, người ta dùng cái phương pháp là kiểm tra kháng thể trong huyết thanh, và kết quả thì chúng ta thấy rất là tốt, bởi vì là hầu hết các kết quả trong suốt nhiều năm như vậy thì nó đều nằm dưới 0,2 và khá là ổn định. Khi mà cái S trên B của nó mà nằm trong khoảng trong 0,2 đến 0,4 là đó là một cái nguy hiểm, bởi vì đó là một cái cảnh báo cho cái việc là nhiễm sớm, cảnh báo sớm cho việc là đàn có cái mầm bệnh đã được đưa vào trại. So if you set up your baseline for the negative HER is lower than 0.2, and if you find any sample that their SP ratio is between 0.2 to 0.4, that they are of course still negative, but you have better to find the second method, for example like other method, to confirm this sample. They are positive or they are negative. It's very important to make sure to keep your HER in negative. Thì cái việc giám sát định kỳ này giúp cho mình vẽ được thực hiện được một cái con số hoặc là cái biểu đồ gọi là baseline hay là tham chiếu cho cái trại của mình. Như vậy nếu cái trại mình có cái giá trị xét nghiệm nào mà nó cao đột biến, mặc dù nó vẫn âm tính, ví dụ nó từ 0,2 đến 4, trong khi cái baseline của mình là dưới 0,2, thì lúc đó mình cũng phải nghi ngờ là đang có sự nhiễm sớm, và lúc đó mình phải cần có một cái xét nghiệm thứ cấp, tức là một cái phương pháp xét nghiệm khác để xác nhận lại một lần nữa cái trường hợp này là cái trường hợp âm tính thật hay là âm tính giả. Then the question is, okay, I knew it's very important. I need to do the testing. Then the question is, how many pig? Như vậy thì chúng ta đã thấy được cái vai trò quan trọng trong cái việc giám sát. Nhưng vậy câu hỏi kế tiếp là nếu thực hiện giám sát như vậy thì bao nhiêu con ta cần phải lấy mẫu để mà đánh giá tình trạng đàn? Okay, so how many pig? It depends on the target you set. I need to detect the disease at 5% of the prevalence. That means that in the early stage, only 5% of the pig they got the infection. And if you set your target is 5% prevalence, positive rate, then it depends on how many pig you have in one herd. Then you can choose your sample. For example, if you have 1,000 sow herd, then you have better to pick around 60 samples to make sure you can find the potential positive as early as possible. Cái việc mà xác định được số lượng bao nhiêu con cần thiết để lấy mẫu nó sẽ tùy thuộc vào cái mục tiêu hay cái mong muốn của mình đặt ra. Ví dụ như mình mong muốn đặt ra là cái phát hiện sớm, thì phát hiện sớm đó có nghĩa là cái tỷ lệ nhiễm nó thấp khoảng chừng 5%. Thì với cái tỷ lệ nhiễm thấp 5% như vậy của đàn, khi mà có sự nhiễm vào trong đàn của mình á, thì cái từ quy mô đàn nữa mà chúng ta sẽ có cái dung lượng mẫu cụ thể. Ví dụ như trong trường hợp này chúng ta có quy mô đàn là 1.000 con, thì với cái mức độ nhiễm là 5% thì cái số lượng dung lượng mẫu nó có thể là chừng 60 con. Okay, so I knew a lot of customers, they use the sample size as a 30. That means they set up their prevalence target at 10%. That means if the disease positive rate is around 10%, then they can identify. But there is some risk because you may not identify the positive earlier. Tôi biết thì trong thực tế thì rất là nhiều trại người ta hay dùng cái giá trị là 30 mẫu. Thì 30 mẫu nó dựa trên cái tỷ lệ nhiễm mà người ta dự đoán đó là khoảng 10%. Tức nghĩa là với 30 mẫu này chúng ta chỉ có thể phát hiện được trại mình có sự nhiễm vào khi mà cái tỷ lệ nhiễm nó gần tới 10%. Điều đó có nghĩa là nó không phải là phát hiện cái nhiễm sớm. And if you would like to use the oral flu, because oral flu not only for the ELISA antibody, but it can also be used for the PCR. So then how many drops I should use? Thì hiện nay người ta cũng hay dùng cái sợi dây để mà ta thu hoạch cái dịch hầu, dịch miệng, dịch xoang miệng của con heo. Thì cái câu hỏi cái dịch này thì nó có thể dùng để mà xét nghiệm cái ELISA lẫn xét nghiệm PCR, do đó cũng khá là phổ biến. Như vậy thì cái câu hỏi đặt ra là cần bao nhiêu dây cho cái việc đánh giá đàn này?
So this is a little bit different concept when you are using the collection of the pen-based oral fluid, and we can divide to the. This is normally what we learn in the university, random sampling, and the other one is we say the fixed spatial sampling. Thì khi mà lấy mẫu da dây hay lấy mẫu dịch xoang miệng của cái từng chuồng như vậy thì nó có hai cái kiểu lấy mẫu mà chúng ta học ở trường đại học, đó là lấy mẫu hoàn toàn ngẫu nhiên và thứ hai là lấy mẫu theo cố định về mặt không gian. So random sampling, that means in this barn all the pen have the same or equal opportunity to be choose as the pen to put the rope into the pen. That's what we say the random sampling. Cái lấy mẫu ngẫu nhiên đơn giản này thì nó chính là cái việc mà chúng ta chọn cái chuồng để lấy mẫu nó hoàn toàn ngẫu nhiên, có nghĩa là trong một cái nhà nuôi này nó có rất là nhiều chuồng thì mỗi chuồng đều có một cái cơ hội như nhau để được treo sợi dây để mà lấy mẫu. And the fixed spatial sampling, that means the pen you pick, they are all have the same distance between each other. Cái lấy mẫu mà cố định không gian có nghĩa là chúng ta chọn những cái trại, những cái chuồng trong một cái nhà nuôi đó thì chúng ta lấy mẫu và những cái chuồng mà được chọn đó nó có một cái khoảng cách bằng nhau theo phân bố đều trong một cái chuồng nuôi, một cái nhà nuôi. And normally in this kind of the barn, that one rope in each pen should be enough. But if your barn is smaller with very limited pen, that you may need to put more than one oral fluid rope in the pen. Thông thường thì một chuồng thì chúng ta chỉ cần là một cái dây để cột vào để mà lấy mẫu thôi. Thì trong trường hợp mà cái nhà nuôi mình nó có số lượng chuồng ít thì chúng ta có thể là chúng ta có một chuồng, chúng ta có thể là nhiều hơn một dây. Okay, then you may have the question, which one is better? So from IDEXX, we recommend to use the fixed spatial sampling because it's similar or even better than random sampling. Như vậy thì các bạn sẽ có một câu hỏi là như vậy là lấy mẫu kiểu nào thì nó sẽ tốt hơn. Thì đối với IDEXX thì chúng tôi khuyến cáo là lấy mẫu theo cái cố định không gian nó tốt, nó sẽ tương đương và thậm chí là tốt hơn so với lấy mẫu ngẫu nhiên. Okay, so then I have the barn and some pen in my barn, and if I would like to use the rope for the oral fluid, then how many pen I should choose to get the 95% of the confidence that I can take the positive. Như vậy thì tôi có một cái trại mà tôi cũng quyết định sẽ lấy mẫu theo kiểu nhai dây như vậy, thì câu hỏi đặt ra là cần bao nhiêu cái chuồng nuôi trong một cái nhà nuôi đó, thì cái chuồng để tôi có thể lấy mẫu để mà tôi đạt được cái độ tin cậy là 95% phát hiện được cái khả năng phát hiện được cái trại nhiễm. Okay, the concept is a little bit different with the one I mentioned how many samples. This is because this is use the pen base, so it depends on how frequently you do the test. For example, if you do the test every 2 weeks, and you would like to get the 95% of the confidence that you can pick the positive as early as possible, then you need to pick 6 pens to put the rope. Như vậy thì để mà phát hiện cái sự hiện diện của mầm bệnh trong trại càng sớm thì nó sẽ tùy thuộc vào cái thời điểm lấy mẫu. Thì cái thời điểm lấy mẫu này, trong cái nghiên cứu này người ta thấy được thời điểm lấy mẫu ở 2 tuần, và với số lượng 6 cái chuồng trong một cái trại, trong 6 cái chuồng nuôi trong một cái nhà nuôi thì đạt được cái tỷ lệ khả năng phát hiện lên 95%. Of course, if you are testing monthly or the
every 2 months. That means that, especially for the 2 months later, you can find the positive by put any rope in the pen because it's too late. Dạ. Rõ ràng thì nếu như mà chúng ta lấy mẫu mà trễ, lấy mẫu mà nó gọi là quá trễ như vậy thì chúng ta sẽ thấy được cái xác suất đương nhiên nó sẽ lúc đó là dương tính rất là cao, bởi vì lúc này là quá trễ rồi. Okay. So here I would like to share a case as an example. This case is in Denmark, and it's the PRRS negative 4 station with 261 board distributed in 6 sections. Thì để mà thấy rõ được cái việc mà giám sát PRRS này nó quan trọng như thế nào thì tôi có một cái cam cụ thể là ở một cái trại giống, cái trạm heo đực giống của Đan Mạch với 261 con heo nọc được nuôi tại cái trại này, và đây là trại âm tính. And they are doing the bi-monthly testing at least 1 board per section. Và với cái trại này thì người ta thực hiện giám sát hàng tháng, và ít nhất là mỗi khu thì nó có 6 khu, và mỗi khu sẽ lấy ít nhất là một con heo nọc. So the case is happened in July 22. They collect 18 blood sample and they find one of the sample testing positive of the PRRS. Thì cái sự kiện xảy ra như sau, thì vào tháng 7, ngày 22 tháng 7 vậy thì họ lấy mẫu 18 mẫu trên con heo nọc. Những con heo nọc được phân bố đều trong các khu như vậy thì có một cái mẫu dương tính. Of course, when they find the positive, this is in EU, so the board station was immediately put under the trade restriction, so they could not sell any their semen outside. Thì dĩ nhiên đây là cái trại nhiễm PRRS đây, và khi mà có xảy ra dương tính như vậy thì họ sẽ ngừng lập tức cái việc mà bán những cái liều tinh ra bên ngoài. So on July 27, they do the second test. They collect the 24 blood sample from the same section, including the positive board. Và người ta thực hiện cái mẫu kế tiếp là ngày 22 tháng 7 thì phát hiện người ta lấy mẫu trên 24 mẫu trong phân bố đều các khu, và đặc biệt là cũng lấy cả những cái con nọc dương tính. And in this 24 sample, 20 are ELISA positive and the real-time PCR also positive and no clinical sign. Cái kết quả thì là có 20 trong 24 mẫu đó là dương tính với ELISA, và kết quả xét nghiệm RT-PCR cũng xác định là có dương tính, có sự lưu hành virus. Tuy nhiên trại thì không có sự biểu hiện lâm sàng rõ ràng. And they also trace back to the sample that was taken 2 weeks earlier, and those samples were also PRRS positive in the PCR. Và họ cũng lấy những cái mẫu mà lưu lại từ 2 tuần trước đó, thì gọi là hồi cứu lại, thì cũng thấy được là cái kết quả để phát hiện cái mẫu đó thì cũng là PCR dương tính với lại PRRS. What is the impact? What the impact is for only 3 weeks, more than 700 herds were served by the semen artificial insemination dose that may have been contaminated with for the 71 nuclear herd and more than 650 production herd also received the semen from this 4 station. Và cái hậu quả của nó là gì? Thì trong vòng 3 tuần vừa rồi đó thì trại đó đã bán ra được là những liều tinh ra hơn 700 trại khác nhau, và trong đó có 71 trại là trại hạt dân và trại ông bà, và hơn 650 trại đó là trại thương phẩm đã nhận cái tin này. So finally, the spread of this virus, they confirmed more than 36 production farm and the 3 nuclear herd, they got the infection. Và cái
xác nhận lại thì đó, những cái trại mà nhận nguồn tin này thì trong đó là 38 trại, trên 38 trại thương phẩm đã dương tính với PRRS và 3 trại hạt nhân dương tính với PRRS. And the original of the infection is likely a neighborhood farm, which is 5.8 kilometers away. Và cái nguồn gốc cho cái trại mà bị nhiễm ban đầu này đó, người ta nghi ngờ đó là do cái trại lân cận, cách đó là 5,8 km. So for this kind of the board station that they need to make sure all the board are negative and the semen are negative, that our recommendation should be they should do weekly or bi-weekly and collect at least 30 animals to test both ELISA and the PCR. Như vậy với mục tiêu là những con nọc nó âm tính và bán ra cái liều tinh từ bên ngoài đó là phải thật sự âm tính, như vậy thì cần có việc giám sát định kỳ đủ mạnh để chúng ta phát hiện được cái sự hiện diện của bệnh. Như vậy thì tới dây chuyền giám sát này nên thực hiện hàng tuần hay là mỗi 2 tuần và thực hiện ít nhất là 30 con và xét nghiệm trên bằng ELISA và PCR. Okay, so systematically and the frequent PRRS surveillance in negative population can help you to increase the trust, have the more confidence to detect the PRRS infection earlier and to reduce at the risk and allow you to manage it better and also guide the management decision. Như vậy thì tóm lại những cái trại âm tính thì chúng ta thực hiện giám sát thường xuyên PRRS thì nó và định kỳ như vậy thì nó sẽ giúp cho chúng ta tăng cái độ tin tưởng của những con giống cũng như là phát hiện sớm tình trạng nhiễm để mà giảm bớt cái thiệt hại gây ra cũng như là giảm cái thời gian có nguy cơ và giảm nguy cơ truyền nhiễm cho những cái trại phía sau và từ đó định hướng tốt cho cái thực hiện quản lý đàn tốt hơn. Okay, so let's move to the section of the PRRS monitoring program. Cái thứ hai là cái chương trình kiểm tra PRRS. These are not all the infection disease, including the PRRS, African swine fever, or not the classical swine fever or the pseudorabies. All the infectious disease have a great impact in swine production. Chúng ta biết thì hầu hết tất cả các bệnh truyền nhiễm, ngay cả PRRS hoặc là bệnh dịch tả thì đều có cái ảnh hưởng rất là lớn tới ngành chăn nuôi. The infectious disease, no matter they are from subclinical or very serious syndrome, can affect the productivity, mortality, and also impact the animal welfare. And for some countries, that may make the restriction to trade, they could not sell their animal. Các bệnh truyền nhiễm thì nó có thể ở dạng từ thể tiềm ẩn cho tới thể lâm sàng rất là nặng, nó ảnh hưởng tới năng suất, ví dụ giảm tỷ lệ chết hoặc là giảm tăng trưởng hoặc là tăng chi phí, và nó cũng có thể ảnh hưởng tới phúc lợi động vật cũng như là nguy cơ truyền lây giữa bệnh truyền lây giữa người và động vật, cũng như là một số nơi thì nó còn ảnh hưởng tới cái khả năng buôn bán thương mại. Okay, and also if the animal, the herd with the higher healthy status can also realize their potential and maximize the productivity. Những cái trại mà có tình trạng sức khỏe tốt thì rõ ràng thì nó có thể là tối ưu hóa được cái tiềm năng về năng suất của nó dễ dàng hơn. So if you can do the routine monitoring, then you can monitor the health and also you can make some intervention. Intervention that means you can take some action to improve the pig health and reduce the impact of the disease outbreak. Như vậy việc kiểm tra định kỳ sẽ giúp ta hiểu được cái tình trạng bệnh của trại để chúng ta có thể đưa ra những cái biện pháp can thiệp sớm, từ đó giảm cái tác động, cái tác hại của bệnh cho đàn. The disease monitoring can help you to assess the level and the pattern of pathogen circulation in your farm
and evaluate the efficiency of your farm intervention, and finally you can achieve higher level of productivity. Như vậy là việc kiểm tra định kỳ nó giúp chúng ta đánh giá được cái tình trạng nhiễm của trại cũng như là cái kiểu mà lưu hành của mầm bệnh trong trại, và chúng ta cũng có thể giúp chúng ta đánh giá được cái hiệu quả của những cái tác động hay là những cái can thiệp mà chúng ta áp dụng, và từ đó giúp ta đạt được cái năng suất cao hơn. So again, the PRRS is a costly disease, and if you are a positive farm, then it requires a complete monitoring program. Cũng trở lại thì chúng ta đã nói rồi, cái PRRS là một cái bệnh mà nó gây thiệt hại rất là lớn, và nó cần một cái chương trình giám sát thật là hoàn toàn để mà ta có thể quản lý được trại mình. You would like to know that what the PRRS behave over time, so you should understand first in the gill accumulation, because you are a positive farm, so you will make sure that the gill or the new replacement gill accumulation means the new gill, they are familiar with your farm strain already, and for the vaccine, you want to have the good vaccination program, and also some action you will use or some treatment you will use can be more targeted, can be more useful, and you can improve your animal management. And if there is some disease, some PRRS outbreak, with the routine monitoring, you can have more time to take the action to reduce and minimize the disease impact, and then, of course, minimize the associated cost. Thực hiện giám sát, thực hiện kiểm tra định kỳ như vậy thì chúng ta sẽ biết được cái tình trạng nhiễm của trại. Từ đó chúng ta đưa vào chúng ta sẽ áp dụng tốt hơn cho những chiến lược quản lý. Ví dụ như là chúng ta hiểu được như vậy thì chúng ta sẽ thực hiện áp dụng cho việc là tạo thích nghi cho đàn hậu bị một cách tốt hơn. Thì cái việc tạo thích nghi cho đàn hậu bị tức nghĩa là chúng ta giúp cho những con mới đến, những cái con mà heo hậu bị khi mà từ bên trại khác đi tới trại mình, thì để mà nuôi như vậy thì nó cần cái thời gian thích nghi để mà nó làm quen với cái môi trường của trại mình. Thì cái việc mà kiểm tra nó cũng giúp cho chúng ta thực hiện cái việc thích nghi tốt hơn. Bên cạnh đó thì chúng ta có cái thông tin để chúng ta có thể tối ưu hóa được cái quá trình, cái chu trình, cái quy trình chủng ngừa, cũng như là thực hiện can thiệp sớm nếu mà dịch nó nổ ra, tức là chúng ta phát hiện sớm dịch để mà chúng ta có thể can thiệp sớm, từ đó quản lý đàn tốt hơn và giảm được cái thiệt hại gây ra do bệnh, đặc biệt là giảm được chi phí liên quan. Okay, the same, I think even for the PRRS positive, we can also divide to the nuclear farm, multiplier farm, and the production farm. And for the routine monitoring program, we will target at the production farm. As I mentioned earlier, that for the nuclear farm and the multiplier farm, please use the PRRS negative farm standard to do the use the civilian program standard to do your monitoring. The only difference is you set your baseline higher. Like I mentioned that the negative farm, they set their baseline 0.2. Of course, if you are the positive and you have used vaccine to control this disease in your nuclear farm or multiplier farm, but they should not be as 0.2, but please try to low down your baseline as lower as possible. Như tôi đề cập thì các trại người ta phân loại ba cái mức độ với trại hạt nhân, trại ông bà và trại thương phẩm. Thì đối với chương trình kiểm tra thì chúng ta sẽ tập trung ở trại thương phẩm hơn, bởi vì trại này là trại có khả năng là đang dương tính. Còn những cái trại hạt nhân và trại ông bà thì chúng ta nó là phải là trại âm tính, do đó chúng ta sẽ dùng cái chiến lược đó chính là giám sát chứ không phải kiểm tra. Thì thật ra cái việc giám sát và kiểm tra nó cũng tương tự với nhau về cái ý nghĩa. Tuy nhiên thì cái chuyện mà thực hiện giám sát thì nó sẽ làm kỹ hơn. Ví dụ như chúng ta đặt ra cái mục tiêu cho cái baseline hoặc là
mức tham chiếu của mình nó cao hơn. Ví dụ như hồi nãy tôi đã đề cập đó, thì chúng ta sẽ đặt ra là 0,2 thì chúng ta mong muốn là cái giá trị kháng thể của nó phải nhỏ hơn 0,2 thì nó mới là an toàn cho cái trại hạt nhân và trại ông bà. Hoặc là chúng ta có thể tăng cường cái chương trình giám sát ở trại hạt nhân trại ông bà thông qua cái việc là tăng số lượng mẫu nó nghiêm ngặt hơn chẳng hạn. Còn đối với trại thương phẩm thì chúng ta sẽ tập trung cái chương trình là kiểm tra. So I think that the PRRS is a major issue of a lot of the farm and not easy to control. So I think the routine monitoring program are the biggest opportunity to reduce the impact of the PRRS in production farm. Ở những trại thương phẩm này thì chúng ta biết là cái tình trạng PRRS thì nó gần như là rất là phổ biến và nó là một trong những cái nguy cơ lớn cho chăn nuôi, từ đến năng suất rất là nhiều và rất là khó để kiểm soát. Và như vậy thì cái chương trình kiểm tra định kỳ để mà đánh giá trại nó giống như là một cái cơ hội lớn nhất để cho trại để có thể mà hiểu được tình trạng nhiễm của trại mình và can thiệp tốt hơn. Okay, so let's give you an example about the cause of the what we say the recurring outbreak in the PRRS positive farm in America. Thì tôi sẽ trình bày ở đây một cái ví dụ về trường hợp là chúng ta thực hiện giám sát và chúng ta biết được là những cái trại nào mà không giám sát tốt thì chúng ta sẽ có tình trạng là nó tái dịch, và cái thiệt hại gây ra tái dịch rất là lớn được người ta thu thập trong một cái bài báo cáo ở Mỹ. Okay, both farm A and the farm B, they are all PRRS positive farm, but farm A, they will control this disease and no outbreak, but farm B, they could not control this disease very well. So sometimes outbreak, sometimes it's not. So, and you can see the farm data by yourself, but I would like to go to the conclusion. The conclusion is in this, if we are talking about the 1,000 sow farm, it will reduce the productivity in 802 pig wing per year, and also increase the sow mortality. That means if bee farm could not control PRRS well, they need additional 5 replacement sow, and because of the PRRS outbreak, they need to pay the additional cost around $0.27 per pig because of the pharmaceutical and the extra vaccination cost. Thì đây là cái thông tin từ hai cái trại A và trại B. Đây là những cái trại mà cũng đang có sự lưu hành của virus. Nhưng mà trại A là cái trại kiểm soát tốt hơn, mặc dù có lưu hành nhưng mà nó không xảy ra dịch. Còn trại B là trại kiểm soát không tốt và nó cũng thường xuyên xảy ra dịch, và nó có dịch xảy ra từ năm ngoái và tới năm nay. Và khi mà ta so sánh cái năng suất thì các bạn có thể nhìn cái năng suất này có thể tham khảo sau. Nhưng ở đây thì tôi chỉ muốn tổng kết lại cái kết quả về năng suất này cho một cái trại mà 1.000 nái như vậy, thì trong vòng 1 năm thì cái năng suất nó đã giảm là thông qua là cái việc cái con số thứ nhất là cái giảm số lượng con heo cai sữa trên năm là 802 con heo con cai sữa trong 1 năm, và nó tăng tỷ lệ chết trên heo nái. Thì khi mà tính ra như vậy là khoảng 5 con heo nái đang sinh sản nó bị chết, và gây ra thiệt hại thêm nữa là tăng thêm cái chi phí cho heo con lên tới là 0,27 con cho những cái chi phí về điều trị và những chi phí phụ khác. Okay, so in average, if you could not control PRRS well in your farm, it will cost you additional $39 per sow per year. Hay là nếu như mà chúng ta không kiểm soát như vậy, là không kiểm soát cái PRRS tốt trong trại, thì chúng ta có thể thiệt hại chi phí lên tới $39 trên con nái trong 1 năm. Okay, this is data from a farm that they test the gill 8 weeks after vaccination. Thì đây là cái số liệu tổng hợp từ cái việc mà người ta kiểm tra con heo hậu bị sau 8 tuần sau chủng ngừa thường xuyên.
I think from the first year to the second year, and they control the PRRS very well because they try to control their IDEXX SP ratio lower than 1.3 or 1.4, but at the year of the 3, something wrong. So you see the antibody, IDEXX antibody SP ratio increase and become unstable. And you can imagine that this kind of the gill move to the production herd and will make the production herd a lot of the negative impact. Thì với số liệu này thì chúng ta sẽ thấy từ năm thứ nhất và cái năm thứ hai thì là khá ổn định khi họ có thể thấy được cái kháng thể nó nằm ở dưới mức 1.3 hay là 1.4. Nhưng mà từ năm thứ ba trở đi thì cái việc heo hậu bị nhập đàn này nó khi mà chúng ta kiểm tra cái kháng thể thì thấy nó tăng lên đột biến, và cái việc tăng lên này nó làm cho cái trại trở nên là không ổn định, và rõ ràng thì khi những cái con heo hậu bị này không ổn định này nó được đưa vào trong đàn sản xuất thì nó sẽ ảnh hưởng rất là xấu tới cái năng suất cho đàn. What is the active disease monitoring program should be included, adopt as part of the routine of the farm, and they can represent each of the production stage. Then you need to test a representative number of the pig, and you need to do the sampling. I mean, you need to do the test frequently, like the monthly or every 2 weeks. And then you can review the disease status, and then by the data you got from the testing, you can update the action plan after each testing. Như vậy một cái chương trình mà kiểm tra ở cái trại mà dương tính một cách hiệu quả đó là chúng ta phải xem cái chương trình này như là một cái phần trong quy trình của trại, và chúng ta thực hiện cho các công đoạn khác nhau của quy trình sản xuất, từng công đoạn, từng cái giai đoạn hay là từng cái hạng heo, và chọn mẫu một cách đại diện cho từng cái công đoạn đó, với tần suất thường xuyên, ví dụ như là hàng tháng hoặc là tốt nhất là khoảng mỗi 2 tuần. Và cái việc mà đánh giá như vậy kết quả đó ta phải được cập nhật thường xuyên, định kỳ, và với cái cập nhật đó thì chúng ta giúp cho chúng ta phải đề ra cái kế hoạch hành động ngay là khi mà có những cái cập nhật ngay sau đó. So in this slide, I would like to share some concept because somebody like to ask, I want to monitor the PRRS in my farm, but should I use ELISA or should I use the PCR? Thì cái slide này cũng sẽ mô phỏng cho một cái câu hỏi mà mọi người hay hỏi, đó là nếu như trại tôi muốn kiểm tra PRRS định kỳ như vậy, trong cái chương trình kiểm tra định kỳ như vậy thì tôi sử dụng PCR hay là tôi sử dụng ELISA? Okay, so the green line is the antibody response. So after around 2.5 or 2 to 3 weeks, then you can slowly figure out the antibody. Then antibody can keep for long period of the time. And the gray one is the antigen. I mean, use the PCR and use the serum sample. And in the beginning stage, you have the 90% to find the virus. Then when antibody develop, you can see the antigen detect will decrease immediately. And the gray one, this is the serum, and the red line, this is from lymphoid tissue. And you can see that there is infected but no viremia stage. Thì đây là cái biểu đồ theo thời gian khi mà bắt đầu có sự nhiễm mầm bệnh trong trại, và cái trục tung đó chính là cái xác suất hoặc là cái khả năng mà phát hiện được cái sự hiện diện của mầm bệnh này. Thì chúng ta sẽ thấy cái đường màu xanh đó là cái việc mà chúng ta dùng cái phương pháp ELISA để phát hiện kháng thể trong huyết thanh. Thì như vậy là trong vòng 1, 2, 3 tuần tới 5 tuần là coi như là cái khả năng phát hiện rất là cao, và nó kéo dài thời gian rất là dài thì chúng ta phát hiện được cái sự hiện diện của mầm bệnh này bằng cái phương pháp ELISA kiểm tra kháng thể. Còn cái đường màu xám là cái đường phát hiện kháng nguyên
thì chúng ta sẽ thấy những cái giai đoạn sớm của cái sự nhiễm này thì chúng ta sẽ phát hiện được cái khả năng rất là cao. Tuy nhiên thì sau chừng khi mà cái kháng thể phát triển cao đã tăng rồi thì cái lúc này kháng nguyên nó sẽ giảm. Như vậy chúng ta sẽ thấy từ cái tuần thứ 3, thứ 5 thì vậy là cái khả năng phát hiện cái virus trong cái huyết thanh này bằng cái pháp PCR này nó sẽ giảm dần. Và cái đường màu đỏ là cái đường mà phát hiện trong mẫu mô hoặc trong mẫu dịch, thì chúng ta sẽ nhìn thấy đây, như vậy nó sẽ có cái khoảng chênh lệch, đó là cái khoảng mà màu hồng hồng này đó, thì cái khoảng này chính là cái khoảng mà có truyền nhiễm nhưng mà không có virus huyết, tức là nó có thể là nó gây nhiễm được, nhưng mà người ta kiểm tra virus trong huyết thanh thì chúng ta sẽ không thấy virus trong huyết thanh nếu mà ta dùng PCR. So for the PRRS diagnostic, you can use the ELISA and also PCR. So here I want to simplify, say, please focus on the ELISA first, because ELISA can help you to build the baseline of the SP ratio. And then when you build your own baseline, then you have the data to identify if my farm is now PRRS stable or unstable. Và cái công cụ trong cái việc kiểm tra PRRS của trại đó thì như chúng ta đã đề cập, đó là hai cái phương pháp chính, đó là ELISA và PCR. Thì tôi sẽ tập trung nhiều cho cái phương pháp ELISA, bởi vì cái phương pháp này nó có thể giúp cho chúng ta tạo được cái giá trị, hoặc là cái đường gọi là đường cơ sở, hay là cái đường tham chiếu về cái giá trị kháng thể S trên B. Và từ cái giá trị tham chiếu này chúng ta có thể dùng nó để mà so sánh với tình trạng hiện tại của trại, để chúng ta đánh giá được cái trại mình là cái trại ổn định hay là không ổn định. Of course, you can also use the PCR if you have well management this disease and you want to identify the field strain challenge earlier. You can use the PCR to identify the field strain earlier than ELISA, because ELISA is detecting the antibody and it takes time for the pig to develop the antibody against the field strain. And at this period, PCR can identify this field strain. Dĩ nhiên thì các bạn cũng có thể sử dụng phương pháp PCR để phát hiện kháng nguyên hay là vật chất di truyền PRRS. Đặc biệt là chúng ta có thể phát hiện được cái khi mà nó dương tính như vậy, chúng ta có thể phát hiện được là cái nhiễm cái chủng thực địa hay không. Thì đây là cái điểm mạnh của PCR, bởi vì ELISA thì nó mất thời gian dài hơn để chúng ta biết được là cái kháng thể thay đổi đó nó có liên quan nhiễm thực địa như thế nào. Còn PCR thì chúng ta sẽ phát hiện được sớm hơn. Okay, so for IDEXX, we have the PRRS3 antibody test. Also, we have the PRRS oral fluid antibody test, and we have a real-time PCR. And again, I would not focus on the oral fluid. I will only focus on the antibody test, a serum antibody test, and the real-time PCR. Như ta cũng đã nói rồi, công cụ của IDEXX cho việc kiểm tra PRRS thì chúng ta có 3 công cụ, đó chính là cái ELISA phát hiện kháng thể trong huyết thanh, và cái ELISA phát hiện kháng thể trong cái dịch họng, và cái real time PCR. Tuy nhiên thì tôi cũng như đề cập đó là cái PCR mà phát hiện kháng thể trong cái dịch hầu họng thì tôi sẽ không đề cập nhiều. Tôi sẽ nhấn mạnh cái việc mà sử dụng cái test ELISA để phát hiện kháng thể trong huyết thanh và thực hiện cái real time PCR. Okay, so for the guild replacement, I think in Europe or America they prefer to buy the PRRS negative guild, but it seems this is not possible in everywhere. So even you could not get the PRRS negative guild, then at least make sure those guild are accumulated with your farm strain and they become stable. Thì cái việc mà sử dụng cái ELISA kháng thể ở huyết thanh á, thì ở các nước Âu Mỹ thì người ta có thể sử dụng trong việc đánh giá con đàn heo hậu bị thay thế để mà xác nhận cái tình trạng âm tính của những cái con hậu bị này.
Tuy nhiên ở những cái nơi mà khó mà tìm được những cái con âm tính hậu bị này thì chúng ta có thể dùng cái kháng thể này để chúng ta xác nhận cái tình trạng là nó ổn định trước khi chúng ta đưa vào trại sản xuất. Okay, for the breeding sow and the growing pig, that make sure they are, especially for the sow, make sure they are stable and compare with your baseline. And if they are higher than your baseline, that you need to do more testing to make sure what happened, because that means the new strain coming to your farm. Đối với lại heo giống và heo thịt thì chúng ta cũng dùng cái kháng thể để đánh giá cái tình trạng ổn định của trại mình ở cái mức kháng thể nó gần với cái baseline mà mình đã có. Thì cái việc mà tăng đột biến của cái kháng thể này so với cái baseline này nó cũng là một cách để chúng ta phát hiện sớm cái tình trạng là nhiễm một cái chủng mới đi vào trong trại, và từ đó chúng ta phải cần sử dụng những cái phương pháp khác thêm để mà chúng ta xác nhận cái việc nhiễm mới này để mà chúng ta có sự can thiệp kịp thời. Okay, then for the PCR, I think this is the optional that, okay, the new coming gear, make sure they are familiar with your farm strain and stable, then they are PRRS negative. Not easy, so this is, we say the optional. Với PCR thì chúng ta có thể tùy chọn, chúng ta có thể sử dụng thêm để mà xác nhận tình trạng âm tính với chủng virus châu Âu hay là châu Mỹ của những cái con hậu bị thay thế đàn này. Okay, then for the sow, I think that is very, if you want to detect if this sow shedding virus or not, you check their piglet. You check the piglet at the weaning stage and to make sure the piglet is PRRS virus positive or not, to confirm if the sow is shedding virus or not. Because if you find any IDEXX antibody SP ratio increase, that means that they have developed antibody, and at this stage it's not easy to find the virus in the sow, but you can identify the virus in the piglet. Để mà đánh giá được con heo giống, heo mẹ mà nó có đang bài thải virus hay không thì chúng ta có một cách là xác định trên heo con ở thời điểm cai sữa, thì đây là cái giai đoạn mà chúng ta có thể phát hiện được là cái sự bài thải virus trên heo mẹ khá là tốt. Bởi vì khi mà chúng ta đánh giá cái kháng thể thì cái việc mà đánh giá kháng thể nó khi mà nó cao như vậy thì khả năng là chúng ta kiểm tra PCR thì khả năng chúng ta sẽ không phát hiện được virus trong cái mẫu. Okay, so this show a very standard farm monitor. I mean the monitoring program in the farm, that the blue one is the 6-week post exposure post vaccination, and the red one is for the 12-week post vaccination, and the green one is the sow herd. So you can see that this farm, although they are positive, but they control their sow herd SP ratio very, very low. Sometimes they are even below 0.4. That means negative. And you can see that if this can explain after vaccination, if there is no new strain or field challenge in your farm, then the pig will become more and more stable. And what here I'm explaining what is the stable means. Stable means you can see IDEXX SP ratio. By the time being, it will decrease and decrease. That means there is no field challenge in your farm. And I want to emphasize again, this pattern can only be used for the IDEXX PRRS antibody ELISA. Other brand cannot. Thì đây là một cái biểu đồ cái việc kiểm tra PRRS định kỳ trên cái đại đàn heo nái lẫn tới heo hậu bị. Thì đây là cái xét nghiệm PRRS kháng thể, và cái này chỉ dùng cho kháng thể có thể giúp cho chúng ta thấy được cái điều này. Thứ nhất là chúng ta sẽ thấy được là cái đường màu xanh, cái đường màu xanh dương, đó là cái kháng thể
trên heo hậu bị sau khi 6 tuần sau khi chủng ngừa, trước khi đưa vào heo đàn heo sản xuất á, và cái màu đỏ tức là 12 tuần, và cái màu xanh lá cây tức nghĩa là khi mà được đưa vào trong trại heo nái rồi, trại heo sản xuất rồi, thì chúng ta sẽ thấy được là khi mà mới chủng ngừa thì cái lượng kháng thể nó khá là cao, và tuy nhiên nó cũng không, nó khá là ổn định và nó có dần dần nó, chúng ta sẽ thấy tới cái tuần thứ 12 và đầu nó giảm dần, và khi mà đưa vào trong cái trại heo sản xuất á, thì cái kháng thể này nó ở cái trại này người ta duy trì ở mức độ khá là thấp, và thậm chí có khi là nó âm tính. Tuy nhiên đây là một cái tín hiệu tốt cho việc để đảm bảo được trại, để thấy được cái trại này là cái trại ổn định, bởi vì cái việc mà sử dụng vaccine như vậy thì khi đưa vào như vậy thì cái lượng kháng thể, cái mức kháng thể nó ở cái mức độ vừa phải thấp chứ không cao, và nó ổn định. Như vậy là nếu như mà có cái sự tăng đột biến cái lượng kháng thể nào đó thì nó cho thấy là có sự nhiễm vào một cái chủng gọi là chủng thực địa, và cái điều này nó giúp cho biết được trại mình ổn định hay không, và rõ ràng nó chỉ có thể có được cái kết luận này khi chúng ta sử dụng cái bộ kit hoặc là sử dụng cái ELISA kháng thể mà thôi. Okay. And if you decide to do the routine monitoring of your farm, then you may have question about how many samples. Như vậy thì nếu như mà chúng ta thực hiện cái việc kiểm tra định kỳ cho trại của mình thì như vậy là bao nhiêu con heo là vừa? Here we recommend you to collect 14 samples per building or per production stage for the 20% disease prevalence. Then thì với cái mức độ tin cậy là với mức độ mà nhiễm, nếu mà người ta nghĩ là cái tỷ lệ nhiễm nó có thể đạt 20% khi mà đưa mà bệnh vào trại như vậy, thì cái số lượng mẫu cần thiết cho một cái giai đoạn sản xuất hoặc là một loại heo á, thì nó cần ít nhất là cỡ 14 con. How to get started with the PRRS antibody monitoring is very simple. You just collect the blood according to the sampling, 14 per herd, and then you get a kit, then you run the test, and you record the result and try to make the monitoring and see if there is any change, and then you can take some action according to the data you got from the testing. Như vậy để bắt đầu cái chương trình kiểm tra PRRS định kỳ như vậy thì chúng ta làm như thế nào? Thì rất là đơn giản. Đầu tiên là chúng ta thu hoạch cái huyết thanh từ 14 con heo ở mỗi cái giai đoạn sản xuất, mỗi nhóm sản xuất, ví dụ như heo nái hay là heo hậu bị hay là heo cai sữa, heo choai, và sau đó chúng ta thực hiện cái lấy bộ kit và xét nghiệm sử dụng bộ kit để xét nghiệm bằng cái phương pháp trong cái bộ kit, và chúng ta có được kết quả để chúng ta có thể tổng hợp cái kết quả đó, chúng ta có thể sử dụng những cái dạng biểu đồ hoặc là cái thông số từ kết quả đó để chúng ta biết được là cái tham chiếu chúng ta như thế nào và đánh giá tình trạng thực tế của trại. Từ đó chúng ta sẽ xây dựng được cái kế hoạch hành động cho cái kết quả mà chúng ta có được. Okay, this is just for your information. So that's we say that advancing your PRRS monitoring, that means it's an optional for using the oral flu. Một cái chọn lựa, tức là một cái cách nữa chúng ta có thể nâng cao hiệu quả của chương trình việc kiểm tra của PRRS của trại của mình nữa, đó là cái phần mà tôi sẽ đề cập sau đây. So you can see that this is, I think, the growing peak. I mean, the commercial peak. You can see the antibody decline, and after vaccination, then antibody increase. You can see the trend. Thì đầu tiên thì tôi nhìn thấy cái hình này thì để cho thấy được là cái việc biến động kháng thể theo cái thời gian nuôi, thì đầu tiên là kháng thể sẽ giảm dần, sau đó sẽ tăng trở lại. Again, this is, we say, the real-time PCR PRRS monitoring program. This is also an option, and what we would recommend is you can try to collect the 30 sample and pull to 5. Then you can target the lightweight peak that can increase the sensitivity, or you can pick the processing group.
Thì cái việc sử dụng PCR cũng là một cách để nâng cao cái chương trình giám sát hay kiểm tra của trại mình bằng cách là thực hiện trên 30 mẫu và chúng ta có thể gộp lại thành 5 mẫu, và chúng ta có thể sử dụng tập trung những cái con mà lấy mẫu là những cái con mà có trọng lượng thấp hoặc là con đực để mà gia tăng cái độ nhạy của cái xét nghiệm. Here is the conclusion. I think that you have to manage an infection disease proactively and don't let the disease to control your farm. Như vậy cái câu kết luận của tôi thì là chúng ta nên phải thực hiện một cái việc quản lý hoặc là giám sát một cách chủ động, chứ đừng để mà cái bệnh nó kiểm soát trại của mình. And please start with the monitoring program for the PRRS because this disease is a costly and highly prevalent disease and continue to challenge the regional eradication effort around the world. And after that, you can also follow by other disease monitoring program together to increase your productivity. Và hãy bắt đầu cái chương trình kiểm tra với bệnh PRRS, bởi vì đây là cái bệnh rất là phổ biến và gây thiệt hại nghiêm trọng, thiệt hại rất là lớn cho cái ngành chăn nuôi của các khu vực và ngay cả trên thế giới. Và khi mà chúng ta làm tốt cái chương trình kiểm tra này thì nó cũng là một cái cơ sở cho chúng ta thực hiện giám sát kiểm tra những cái bệnh khác để kiểm soát được tốt hơn. Put another slide, and sorry, this is not translated, but the wording is easier for the PRRS control. I just want to make a conclusion. Một cái slide thêm tôi mới thêm vào, nó xin lỗi là nó không có tiếng Việt, thì để mà tôi kết luận cho cái việc kiểm soát PRRS này. First one is vaccine could not 100% protect the field infection because you will never know the field strain is homogeneous with your farm strain or heterogeneous with your farm strain. If they are homogeneous, vaccine may protect, but if they are heterogeneous strain, vaccine may not protect. Cái câu đầu tiên, cái phần đầu tiên đó chính là cái việc sử dụng vaccine nó không thể nào bảo hộ 100%, bởi vì chúng ta không biết được là trại mình là cái chủng nhiễm của nó đồng với lại nó giống như cái chủng mà sử dụng vaccine để kiểm soát hay không. Nếu như mà nó gần giống, nó gọi là nó đồng nhiễm, đồng chủng với là cái chủng vaccine thì nó có thể bảo hộ, nhưng mà nếu mà nó dị chủng thì rất là khó trong việc bảo hộ. Okay, so a good PRRS antibody diagnostic kit can differentiate if this new strain is homogeneous with my farm strain or heterogeneous with my farm strain. Cái việc mà sử dụng những cái công cụ để chẩn đoán PRRS nó rất là tốt, rất là hữu hiệu cho việc đánh giá được cái chủng lưu hành ở mình là nó giống như cái chủng trước đây hay là nó là một cái chủng mới. So the good PRRS diagnostic kit can provide you the correct data is homogeneous or heterogeneous. Then you can take the right action for your PRRS management, then reduce the PRRS impact in your farm. Nhưng mà cái công cụ mà chẩn đoán PRRS tốt như vậy thì nó giúp ta có cái thông tin đáng tin cậy cho việc phân biệt giữa là trại nhiễm có nhiễm cái chủng mới hay không, và từ đó chúng ta có thể thực hiện những cái giải pháp đúng cho việc quản lý, cũng như là từ đó hạn chế được cái thiệt hại gây ra do PRRS. Thank you. Cảm ơn ạ. Cảm ơn. Thank you so much for the comprehensive information, Dr. Tim, and thank you so much to Dr. Hian about the translator, and it's very easy for the local language for everyone to be understanding. So for the next will be about the Q&A session. We will take the Q&A session around 10 to 15 minutes. And for this session, we'll be move the floor to Dr. Chana and Artifact team for easy to understand Vietnamese language.
Nếu mọi người có câu hỏi là vui lòng xin chiếu trong chat box luôn nha. Hoặc là unmute là hỏi từ microphone luôn nha. Ok. Mình có một câu hỏi trước là bao nhiêu độ dài và độ chuyển biệt của sản phẩm PRRS của IDEXX? Là câu trả lời là IDEXX có hai loại PRRS, một là kiểm tra máu huyết, hai là kiểm tra nước miếng. Độ nhảy của sản phẩm máu huyết là 100%, độ chuyển biệt là 98,8%. Hai là sản phẩm máu nước miếng độ nhảy là 98,7%. Độ chuyển biệt là 99,9%. Dr. Hiền, could you help me to translate the question in the chat box? Oh, sorry, he typed in English. Yeah. Dr. Tim, there is a question about the efficacy of pooling oral swab and how this compared to the serum pool due to in the wean piglet. Are you talking about the PCR pooling with oral fluid or the serum? I think he asked for two questions, one for the pooling the oral fluid sample, and can we compare with the serum pool sample in the piglet? Okay. Yeah, sorry. May I translate the question in Vietnamese? Yes, please. Yeah. So, cái câu hỏi đặt ra đó là cái hiệu quả cho cái việc mà ông ta gọi là buôn mẫu hay gọi là gộp mẫu lại đó. Đối với là cái mẫu mà dịch hầu họng và mẫu huyết thanh như vậy thì ta gộp lại thì so với lại cái mẫu đơn thì nó hiệu quả như thế nào? Okay, so I can answer now. I think that please don't put in the oral fluid if you use the rope for a pen, because a cotton rope in the pen and every pig will chew it. That is the pulling already. So that this rope will represent all the pig in this pen. So don't pour the oral fluid sample. Of course, if you collect the oral fluid from individual pig, then okay, you can put in it. Pour 5 in 1, like a serum. But if you just put a rope and let the pig to chew it freely, don't pour this kind of the oral fluid sample. That's it. I think the question mentioned about the sensitivity of the using the pool sample compared to the individual If sample. you pour 5 in 1, no impact, because if you use the real-time PCR, the sensitivity is very high, no problem. Putting 5 in 1 should be no problem. But again, don't put in the pen-based oral fluid sample. Cái câu trả lời như sau. Thì khi mà chúng ta dồn gọi là vuông mẫu hay là chúng ta gộp mẫu như vậy á, thì nó giúp cho chúng ta việc là giảm cái số lượng mẫu rất là nhiều. Và cái việc dùng cái mẫu nhai dây á, là cái mẫu mà chúng ta đánh giá theo đàn, theo cái nhóm, tức là chúng ta cột cái dây trong một cái chuồng như vậy thì hầu như cái con này nó tới nó nhai như dây như vậy thì cái mẫu đó sẽ đại diện cho cái đàn đó hay là cái chuồng đó, và những cái con nó tự do nó tới
nó nhai cái dây đó thì cái mẫu đó sẽ đại diện hơn và nó hiệu quả. Và trong cái việc mà ông ta lấy mẫu, đương nhiên ta cũng có thể lấy mẫu đơn từng con và ông ta có thể gộp lại thì nó hiệu quả. Thì cái việc mà lấy mẫu mà nhai dây mà gộp, nó bản thân nó cũng đã là mẫu gộp rồi thì nó sẽ hiệu quả hơn rất là nhiều. Và trong cái phương pháp làm PCR thì người ta nhận thấy là cái việc mẫu gộp nó có độ nhạy rất là cao so với người ta lấy làm từng mẫu đơn để đánh giá đàn. Okay. Any other question? Cái câu hỏi kế tiếp là trường hợp nhập hậu bị từ chuồng cách ly vào trại âm tính đang hoạt động hoặc một trại mới muốn duy trì âm tính sau khi xét nghiệm ELISA 2 đến 3 lần, PCR giảm dần và nhỏ hơn 0,4 là âm tính và được nhập hay bắt buộc là S/B phải bằng 0. So this is a farm. So they try to maintain the negative, and this is a new farm, so they want to be very sure that they negative. So if they import or they have the guild replacement and they test the guild for 2 or 3 times, and they said that the SP less than 0.4. So if we need to use SP should be 0 or less than 0.4 is enough to put into the production. Okay, so this is what I mentioned. This is that I also see this kind of farm in Japan for the negative farm, and you have two choices. One is to set up your standard is lower than 0.4, greater than. But I would recommend you, if you need to confirm you have more peace of mind, I recommend you to set the SP ratio lower than 0.2. And for low skill, that you collect the blood and the test using IDEXX kit, and you got the SP ratio between 0.4 to 0.2. Then you use the second method to confirm this sample. That will give you more time and more confidence in management the naive farm. Thì cũng như là tôi cũng đề cập lúc nãy đó, thì cái việc mà ông ta muốn duy trì cái trại mình âm tính thì cái điều quan trọng nhất vẫn là nhập đàn từ cái đàn mà thực sự âm tính để mà độ tin cậy cao. Và nếu mà mục tiêu chúng ta là muốn duy trì cái trại âm tính một cách tối đa thì chúng ta phải đặt ra cái baseline hoặc là cái giá trị tham chiếu cho mình nó thấp. Như tôi cũng đề cập nãy đó, nếu ta đồng ý là chúng ta có thể là nhỏ hơn 0,4 là âm tính, nhưng mà để mà tăng cái mức độ tin cậy thì chúng ta có thể đặt cái giá trị là nhỏ hơn 0,2 thì chúng ta có thể chấp nhận để mà nhập đàn. Nếu như mà trong trường hợp mà nó cái S/B nó từ 0,2 cho tới 0,4 thì điều này đó là chúng ta cần phải sử dụng một cái phương pháp kế tiếp, một cách xét nghiệm nào đó để mà có thể là xác nhận một lần nữa cho cái việc tình trạng trại âm tính, cái nhóm heo này âm tính trước khi đưa vào trại để mà tăng cái độ tin cậy hơn. Chúng ta có một cái câu hỏi nữa. Nếu một trại thương phẩm dương tính với PRRS, như vậy tôi muốn kiểm soát đàn dương tính ổn định thì chỉ số S/B ngưỡng là bao nhiêu thì được và an toàn? So the question about the production farm. So if they try to monitor the farm and to be sure that the farm is stable, so what is the value for SP? What is the threshold for SP? Yeah, this is a good question for every farm that they have never had the data before. And here I can give you the guideline that I got from China. So if you don't have any idea about the baseline, actually you have better to build your own baseline by yourself. And so that means when your farm is no problem stable, then you need to build a baseline. But if are there any guidelines to start with? Then here I share with you some Chinese the data in China. If you use for example, like the Boehringer Ingelheim modified live vaccine, then I can recommend you to set up the baseline should be the mean geographic mean titer lower than 2.5.
lower than 2.5. This 2.4, then, right? Yeah, 2.5. Then by the time being, please try to make sure you to low down your SP ratio every year. That because the SP ratio low down means you are improving your biosecurity and there is no new strain coming to your farm. So no idea, please start with 2.5 because I think that the Boehringer Ingelheim modified live vaccine will not strong enough to generate the geographic mean more than IDEXX SP ratio 2.5. So if there are any SP ratio higher than 2.5 or even higher than 3, that means the field strength is very wide. Cái câu này cũng khá là hay, bởi vì rất là nhiều trại người ta không có cái dữ liệu sẵn để mà người ta có thể mà đánh giá trại mình. Thì cái khuyến cáo của tôi thì đương nhiên là mình cũng phải nghĩ tới cái chuyện là xây dựng cái baseline cho cái trại mình hoặc là cái tham chiếu cho trại mình. Thì chúng tôi cũng có những cái hướng dẫn trong việc mà xây dựng cái baseline hay xây dựng cái tham chiếu. Thì chúng ta cũng có thể đi bắt đầu từ cái việc kiểm tra định kỳ để chúng ta xây dựng cái tham chiếu đó. Và tôi cũng có những cái nguyên tắc chung để chúng ta có thể đánh giá từ giai đoạn đầu của thực hiện cái tham chiếu này. Thì chúng tôi thấy có kinh nghiệm từ Trung Quốc và có kinh nghiệm từ công ty Boehringer trong cái việc sử dụng vaccine này. Và chúng tôi có một số thông tin thì người ta xây dựng dựa trên là nếu như mà bắt đầu cái việc xây dựng baseline này chúng ta thực hiện thường xuyên và chúng ta mong muốn là hướng tới là cái việc mà cái giá trị S/B này nó phải nhỏ hơn 2,5 thì coi như là, và cái việc mà định kỳ lấy mẫu như vậy thì cái giá trị 2,5 này nó ổn định và từ từ nó giảm dần theo thời gian, thì điều đó có nghĩa là mình đã đi vào cái hướng ổn định cho trại của mình. Và nếu mình có những cái thay đổi đột ngột thì mình sẽ biết được là có sự nhiễm từ bên ngoài. Và đặc biệt là khi mà trên 2,5 mà trên tới 3 đó là rõ ràng đó chính là cái dấu hiệu cho việc là nhiễm từ chủng thực địa mà chúng ta cần phải thực hiện sớm cho kiểm soát của trại của mình. Dr. Hiền có câu hỏi trước câu hỏi này từ anh Phương sử dụng kit PRRS X3 serum. Câu hỏi nào vậy? Chưa hỏi Dạ anh cứ hỏi. Dạ, cảm ơn. Dạ, câu hỏi nào ạ? Anh có thể nhắc lại câu hỏi được không ạ? Dạ. Cho anh Hiền luôn nha. Cho anh Hiền hỏi. Anh có thể nhắc lại câu hỏi được mà. I just told you that is the question before the last question that you asked Dr. Tim from Mr. Phương. Please go back the question. What about the question? Dạ, cái câu hỏi là sử dụng bộ kit ELISA X3 kháng thể, sử dụng bộ kit này thì lượng kháng thể S/B bao nhiêu thì có thể tiên đoán là khả năng bảo hộ sau khi tiêm. So the question about when you do the vaccination and after that we check for antibody from the serum using S3, and what is the value of SB we can believe that is protection. Okay, I am in Perth is very difficult to say the protection because you will never know that the next new strain will be homogeneous or heterogeneous to your farm. So IDEXX kit can only tell you that after vaccination and you try to low down your SP ratio. It's because when you found no new strain pressure, then your IDEXX SP ratio will get it lower and lower, and you will find the CV is also getting lower. That means become more uniform. So IDEXX kit cannot tell you the protection.
I know some kids can show you very crazy high SP ratio, even overflow. But how can you guarantee that the strain coming to your farm next month are the homogeneous with your vaccine strain? If they are heterogeneous, that's a new strain. Even the crazy high neutralization antibody cannot protect your farm from the infection. Cái câu trả lời thì thực ra là rất là khó để mà nói được là cái mức kháng thể nào, là cái STB mức độ cỡ nào thì nó có thể bảo hộ được, bởi vì cái mức độ kháng thể này nó sẽ phụ thuộc rất là nhiều yếu tố, từ cái việc là nhiễm đồng chủng hay là nhiễm dị chủng trong cái trại của mình. Và rõ ràng nếu như mà trại chúng ta kiểm soát tốt thì cái giá trị STB này nó sẽ thấp, nó sẽ vừa, và sau khi chúng ta sử dụng thời gian dài thì nó sẽ thấp. Do đó nên chúng ta không có thể nào dùng cái giá trị cụ thể để nói là cái trại này ổn định, trại này là trại bảo hộ hay không bảo hộ, mà chúng ta cần cái dữ liệu đủ để mà chúng ta nói được điều đó. Nó không giống như là những cái bộ kit khác, người ta có thể đưa ra một cái thông tin như vậy thì cái STB cao trên bao nhiêu là coi như bảo hộ, bởi vì nó rõ ràng là nó sẽ phụ thuộc cái chúng ta không biết được là cái tình trạng đồng nhiễm dị nhiễm như thế nào, và đôi khi cái kháng thể cao chưa chắc gì nó chính là nó nhiễm dị chủng, và nó cũng không chắc được là nó là bảo hộ được cho cái lâm sàng cho cái con thú này. Do đó nên quay trở lại thì cái việc mà đưa ra một giá trị STB nó không phải là một cái hữu dụng bằng cái việc làm ta giám sát định kỳ để hiểu được cái trại của mình. Cái câu hỏi kế tiếp là So there we have more 5 questions here. I think with more 5 questions we will answer as of this meeting, and apologize if the time is late around 10 minutes. So for the next question will be next question is from. Sorry, because I saw a question about can you vaccinate it as a less castration. I think that for the PRRS control, I think the vaccine is not the only solution. Again, vaccine cannot 100%. So of course, if you want to use vaccine, please check with your vaccine company. But I want to emphasize most is compare with vaccine. The biosecurity is much more important, because I saw a lot of outbreak is because of the human contamination and the new coming gill. So it's very important. Yeah, tôi thấy có một số câu hỏi liên quan tới việc vaccine rất là nhiều, và tôi cũng muốn nhấn mạnh một điều, đó là vaccine làm công cụ tốt nhưng mà nó không phải là tất cả, và nó không đảm bảo chắc là cái việc mà đảm bảo cho cái bảo vệ cho trại mình. Chúng ta phải cần rất là nhiều yếu tố trong cái việc giám sát và thực hiện an toàn sinh học, nó góp phần rất là lớn cho cái việc hiệu quả của vaccine, bởi vì chúng ta trong một trại chúng ta có rất là nhiều cái yếu tố bên ngoài tác động. Do đó nên không phải là vaccine là tất cả một thứ, mà chúng ta phải có nhiều cái yếu tố tác động như vậy. Sorry, I have a question. I saw have many kids ELISA PRRS of IDEXX, example 2XR, OF, and X3. I have a question. The difference between 3 kids ELISA IDEXX. Okay, I think that if you are the PRRS positive farm, you have better to use the X3, I mean the serum, because the oral flu, the oral flu is more sensitive. You can get very high SP ratio. So the oral flu is normally just for monitoring the negative population, and you can identify any positive like the nuclear herd and the multiplier herd. This is my recommendation. So if you are vaccinated, please use the positive, please use the serum, and for the oral flu, please use for the negative herd or nuclear herd or multiplier herd.
Cái câu hỏi đặt ra là có thấy rất là nhiều cái bộ kit, ít nhất là 3 loại bộ kit của ELISA, của IDEXX, đó là cái X2, X3 và cái OF. Thì nó khác nhau như thế nào? Thì thực ra là cái X2 là cái phiên bản cũ và X3 là phiên bản mới, và cái OF tức là cái X là cái dùng cho kháng thể huyết thanh, còn cái OF là cái kháng thể trong cái dịch hầu họng. Thì cái phương pháp mà tôi thích dùng cái khuyến cáo dùng cái X3 trong cái việc giám sát và xây dựng cái đường chuẩn. Còn cái OF là cái phương pháp cũng tìm kháng thể trong cái dịch nước bọt, nhưng mà nó có độ nhạy rất là cao, do đó người ta thường dùng cái OF, cái ELISA OF để phát hiện để gọi là phát hiện cái tình trạng vẫn còn âm tính trong trại, tức nên nó quá nhạy như vậy nên ta dùng để mà đánh giá được cái nhóm nào mà nó chưa bị nhiễm. Tức là người ta muốn coi là nó có giám sát hoặc là kiểm tra tình trạng âm tính thường xuyên của một cái nhóm nào đó. So that we can use the X3 for other sample, example the nasal swab or colostrum. You get a question? Yeah, I got a question. Yeah. But I'm confusing because S3 is for the serum sample. So if we are talking about a nasal swab or other sample, that should be for the PCR, for the antigen. So that I'm not sure I understand your question. So for S3, we only use for serum, right? Yep. Okay. Cái mẫu X3 serum. Yeah. How about OF? Can we use for processing fluid? No. Yeah. No, because we don't have the data to support. Because we only validate and the serum diluent and the conjugate is designed for the oral fluid. So we don't have any data to support the processing fluid. So we don't know. Như vậy thì cái bộ kit X3 là chỉ nên sử dụng trên cái mẫu huyết thanh thôi, bởi vì những cái dung môi trong cái bộ kit đó người ta đã thiết kế cho cái mẫu huyết thanh. Còn cái mẫu OF thì sử dụng chỉ cho cái kháng thể, đánh giá kháng thể trong dịch hầu họng, và đương nhiên ta cũng không sử dụng cho những cái mẫu dạng khác, bởi vì cái dung dịch pha loãng mẫu là nó được thiết kế dành cho cái loại mẫu này. So we cannot use for colostrum, right? No data support. You can try by yourself, but no data support. Bởi vì cái thông tin chúng tôi là đăng ký là nó như vậy, và chúng ta không có khuyến cáo sử dụng cho những cái loại mẫu khác. Okay, thank you. Thank you. Your answer. I think we have not enough time. I think I will collect the question and answer after this when we send the record to the participant. Tôi nghĩ là chúng ta cũng không có nhiều thời gian để mà trả lời tất cả những câu hỏi của các bạn đây, thì công ty cũng sẽ ghi nhận cái câu hỏi ở trong cái phần chat box này, có thể và sẽ gửi trả lời khi mà chúng tôi gửi lại cái file video này cho các bạn. Because we still have the last session. Can you see my screen now? Bởi vì chúng ta có cái phần kế tiếp, phần cuối cùng. Và we can see. Okay, I will present in Vietnamese. Okay, thank you. Okay. Chào mừng tất cả mọi người, là tôi tên là Chachana hoặc là Thuy. Tôi là giám đốc bán hàng của công ty IDEXX Laboratory. Là hôm nay tôi xin giới thiệu website của công ty IDEXX. Khi chúng tôi vào website idexx.com, chúng tôi sẽ thấy homepage như thế này. Nếu chúng tôi chọn livestock này, sẽ thấy 4 loại thực đơn. Bên tay trái là đầu tiên là thông tin của sản phẩm ELISA và real-time PCR của bò, của heo, của gia cầm. Hello, Dr. Chachai. The slide had not been present.
so we didn't see in the other side. I click in the big one. Can you hear the big one? Can you see the big one? Yeah, I think now it's okay. Ok. Khi chúng tôi chọn livestock sẽ thấy 4 loại thực đơn. Đầu tiên là thông tin của sản phẩm ELISA và real-time PCR của bò, của heo, của gia cầm, của ngựa. Thứ hai là sản phẩm kiểm tra thai của bò thịt, bò sữa. Cái này là sản phẩm kiểm tra sữa. Real time, cái này là real time PCR. Thứ ba là software của công ty IDEXX tên là IDEXX Plus. Cuối cùng là thông tin của giấy, ví dụ là product insert, COA, material safety data sheet và ISO. Nếu mình muốn tìm sản phẩm của heo, mình bấm Swine test. Mình sẽ thấy giấy như thế này, là bên tay trái mình được tìm test kit từ virus hoặc là bacteria, hoặc là tìm từ tên của dịch bệnh, tên của sản phẩm. Bên tay phải cái này là sản phẩm của công ty, ví dụ là IDEXX PRRS XT. Nếu chúng tôi muốn thấy bấm view product. Cái này là có thông tin của test kit là PRRS X3 là ELISA kiểm tra PRRS antibody trong máu huyết, plasma hoặc là serum. Cái này là thông tin của dịch bệnh PRRS. Cái này là thông tin nữa của test kit PRRS, ví dụ là real time PCR PRRS, ELISA PRRS oral fluid. For the software, tên software của công ty là tên IDEXX Plus. Software này là có nhiều hữu ích, ví dụ là software giúp mình tính toán và thông dịch kết quả tự động. Tôi có đồ mẫu này. Đồ mẫu này là cái này là kết quả của IDEXX Plus. Cái này là CAV Chicken Anemia Virus. Kết quả có negative control, positive control. Software software có thể tính toán là OD, tính toán là SN ratio, and thông dịch kết quả là negative. Xin lỗi là chúng tôi có thể download software này trong website IDEXX miễn phí luôn nè. Cuối cùng là giấy bảo hành. Ví dụ là product insert. Product insert là có thông tin test kit, thông tin dịch bệnh, and phương pháp làm test như thế nào. Có COA, có tạp chí và có validation report. Trong validation report là có specificity, có sensitivity, CV và reproducibility. Cái này là thực đơn của sản phẩm heo. Có IDEXX có sản phẩm APP, dịch tả châu Phi,
dịch tả châu Phi là có là real time PCR thôi, không có ELISA. Có dịch tả, có PRRS, có M2O, có Ergeski, có Salmonella, có PED, có Influenza A. Cuối năm này là IDEXX sẽ có real time PCR Circovirus tên là PCV2 và PCV3. And mọi sản phẩm của IDEXX có giấy bảo hành Integrated Management System. Một là QMS Quality Management hoặc là ISO 9001 và EMS Environmental Management hoặc là ISO 14001 và có giấy bảo hành của USDA Approved từ Cục Thú y Mỹ. Ok. Thank you very much. Xin cảm ơn. Ok. Tôi có thông báo xin mời mọi người tham gia hội thảo của gia cầm. Nếu là mình biết ngày nào là IDEXX sẽ báo ngày hội thảo tiếp. Yeah. Nếu mọi người muốn thông tin hoặc là bằng giá xin tiếp xúc công ty IDEXX nha. Xin cảm ơn rất nhiều. Okay. Thank you very much for your time today and hope to see you again in the next POT webinar. IDEXX and IDEXX will mention you when is the webinar will be set up. So as you see for the invitation that I sent you previously, in the invitation they have the email that if you have any question, feel free to contact IDEXX and our IDEXX team. We will raise your question and reply back as soon as possible. Again, thank you so much for Dr. Tim, Dr. here, IDEXX team, and all audience for your valuable time today. Have a great day and be safe for the crisis situation. Thank you so much. Oh, thank you. Bye bye. Cảm ơn. Okay,